là một buổi tối rực rỡ ánh đèn ở Thượng Hải. Sân khấu được trang hoàng lộng lẫy, khán đài chật kín khán giả. Chương trình đặc biệt mang tên Gia đình trong tim tôi được truyền hình trực tiếp khắp châu Á. Người dẫn chương trình giới thiệu: xin chào quý vị, đêm nay có một gia đình mà tất cả chúng ta đều yêu mến sẽ mang đến một tiết mục đặc biệt, 3 người, một bài hát và cả một câu chuyện về tình yêu, gia đình và sự đoàn tụ. Âm nhạc vang lên từ phía sau cánh gà. Ba bóng dáng cùng bước ra: Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai của họ, cậu bé tầm 8 tuổi, gương mặt tròn xinh như bản sao của mẹ, ánh mắt sáng giống hệt cha. Cả khán phòng nổ tung tiếng vỗ tay. Ca khúc của Hạnh Phúc. Ba người đứng cạnh nhau, Phùng Thiệu Phong cầm micro, giọng anh trầm ấm: bài hát này chúng tôi muốn gửi tặng cho tất cả những ai đang tin rằng dù cuộc sống có đổi thay, tình yêu trong gia đình vẫn không bao giờ mất đi. Triệu Lệ Dĩnh khẽ gật đầu, cô nhìn anh, nụ cười nhẹ, đôi mắt long lanh. Cậu bé nắm tay cả cha lẫn mẹ, hồn nhiên nói vào micro: con muốn hát cho ba mẹ nghe. Khán giả bật cười, rồi im lặng. Giai điệu bắt đầu một bản nhạc nhẹ, ấm áp mang tên Nhà là nơi có ba và mẹ. Lần lượt, họ cùng hát: khi con cười,